Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 169, sau khi Thạch Hạo và mọi người phát hiện ra có kẻ sắp đặt cạm bẫy, tất cả đã cùng nhau hợp sức để vượt ải. Tuy nhiên, tên Trích Tiên đang thổi sáo kia rất mạnh, hắn ta chỉ cho mọi người một con đường sống nếu như vượt qua ranh giới trận pháp. Còn Thạch Hạo cùng đồng đội lấy tốc độ nhanh nhất, mọi người chỉ trong ngắn ngủi đã lao về phía trước với khoảng cách rất xa. Tuy nhiên, đang trong lúc mọi người tiến lên thì cái tên Trích Tiên kia chỉ nhẹ bay lên, hắn ta đã ở gần với mọi người, tiếng sáo lại tiếp tục cất lên. Sau đó, mọi người tiếp tục phải đối mặt với nguy hiểm khi mà hàng ngàn con hắc thần trùng lại một lần nữa xuất hiện và bắt đầu lao tới. Rất nhanh, chỉ trong tích tắc, nó đã bao vây đám người Thạch Hạo ở bên trong, khiến mọi người phải mau chóng đánh phá. Giờ khắc này, lấy hết sức mạnh của mình, mọi người nhanh chóng dọn dẹp đám hắc thần trùng với hàng ngàn hàng vạn con đang lao tới. Cũng rất may, ở đây không có ai là kẻ yếu, tất cả đều có thể bảo vệ mình trước đám thần trùng kia, cứ thế rất nhiều con đã rơi xuống. Tuy nhiên ở phía xa, tiếng sáo của Trích Tiên đã ngày càng thổi mạnh hơn, bởi vậy trong tình huống bị bao vây, Tần Hạo đã bị một con hắc thần trùng chui vào người. Rất may, vừa phát hiện ra em trai mình gặp nguy hiểm, Thạch Hạo đã liền đẩy thần lực vào người Tần Hạo, khiến hắc thần trùng nhanh chóng bay ra. Chậm một chút nữa thôi, Tần Hạo đã bị con thần trùng kia cắn nuốt lục phủ ngũ tạng rồi. Và rốt cuộc, sau một hồi chiến đấu, Thạch Hạo cũng nhìn ra được điểm yếu trong trận pháp kia. Ngay lập tức, anh ấy liền dùng hỏa diễm thiêu đốt thần trùng. Sau đó, dùng một đòn toàn lực phối hợp cùng mọi người, anh ấy liền đập tan đám thần trùng đang lao tới như vụ bão. Chỉ trong tích tắc, khi đám thần trùng kia giảm bớt, mọi người lập tức cùng nhau vượt qua ranh giới trận pháp. Và rốt cuộc, sau một hồi, tất cả mọi người cũng vượt qua được ranh giới trận pháp, thân thể tất cả liền đáp xuống mặt đất. Còn Trích Tiên, hắn ta vẫn thổi sáo, chỉ có điều hắn làm đúng như những lời mình nói khi trước. Thấy mọi người đã vượt qua ranh giới, hắn ta liền bước vào một vòng xoáy không gian và rời đi khỏi nơi này. Trước khi đi, thanh âm còn vang vọng nói: "5 vị, hẹn gặp lại." Phía xa nghe vậy, 5 người trên gương mặt chẳng chịt những vết thương nhìn nhau. Bất chợt, Thạch Nghị thở dài cảm thán nói: "Người này không đơn giản, bên ngoài cơ thể có tiên khí lượn lờ, cũng không thể nhìn thấu được những gì trong cơ thể của hắn." Nghe vậy, mọi người cũng cảm thấy hứng thú với tiên khí mà Trích Tiên có. Rất nhanh, mọi người liền cùng nhau bàn luận. Theo lời của họ, bản thân mình cần phải cố gắng hơn nữa để có thể có được tiên khí, hơn nữa còn phải là tiên khí mạnh nhất. Nghe thế, ai ai cũng đồng tình. Tuy nhiên, đã thoát được nguy hiểm, cuối cùng tất cả lại một lần nữa chia tay nhau ở đây và rời đi. Không lâu sau, Thạch Hạo đã xuất hiện ở vân giới và đi tới một tòa phủ đệ nguy nga tráng lệ ở sâu bên trong. Rất nhanh, Thạch Hạo đã liền đi vào bên trong tòa phủ đệ kia, đảo mắt nhìn quanh, anh ấy nhìn thấy nơi đây vô cùng náo nhiệt. Dạo quanh một hồi, Thạch Hạo cũng liền nhanh chân dảo bước lên tầng 2 của tòa phủ đệ này. Trong lúc đó, Thanh Y cũng xuất hiện ở đây. Nàng vẫn như vậy, dùng đôi mắt xinh đẹp của mình nhìn xuống bên dưới. Khi thấy Thạch Hạo xuất hiện, ánh mắt của nàng vô tình dừng lại mấy giây. Phía dưới, khi ánh mắt va vào sự xinh đẹp của Thanh Y, Thạch Hạo cũng đứng hình. Cứ thế, hai người gặp lại nhau rồi chẳng nói lời nào mà bước qua nhau. Thế nhưng, nhìn qua cử chỉ và ánh mắt, hai người dường như lại có chút tâm tình trong đó. Tuy nhiên, Thạch Hạo vẫn không nói gì mà chỉ suy nghĩ một chút rồi rời đi. Ở tại đây, anh ấy liền tiến hành tìm kiếm một ít thảo mộc cần thiết, giúp ích cho bản thân, rồi tiếp tục đi đến một nơi khác. Dạo quanh một lượt, Thạch Hạo nghe được rất nhiều tin đồn bên trong sào giới, thậm chí anh ấy còn nghe được tin tức truyền nhân tiên điện đang đi tìm mình. Nghe vậy, Thạch Hạo chỉ cười nhẹ. Tiếp theo đây, hành trình của Thạch Hạo sẽ còn rất dài. Liệu rằng còn cuộc chiến nào sẽ chờ đón anh ấy? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Đến đây thì hết tập 170 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.